Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Món tàu hũ nhồi thịt luôn ngon và hấp dẫn, rất đưa cơm và thường là cứu cánh trong những hôm không biết làm món gì cho gia đình ăn. Tuy nhiên trong video này chúng ta sẽ cùng nhau làm cho món này trở nên mới mẻ hơn ha. Ngon và dễ ăn hơn nữa nha. Cách làm chi tiết xin mời các bạn cùng mình thực hiện ngay sau đây. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tỏi và băm nhỏ ra. Mình dùng thêm một ít gốc hành lá, băm nhỏ ra luôn ha. Rồi cắt nhỏ phần lá hành. Cắt thêm khoảng 3 trái ớt để trang trí thành phẩm. Còn đây là đậu hũ chiên. Mình dùng miếng vuông như thế này thành phẩm sẽ đẹp mắt hơn. Các bạn dùng kéo cắt đường vuông theo thành của miếng đậu và moi phần ruột bên trong ra ha. Đậu này ruột rất là ít nên rất dễ lấy. Loại này người ta chiên sẵn để nấu bún riêu đó các bạn. Ở chợ Việt Nam bán rất là nhiều. Hoặc các bạn có thể dùng đậu hũ miếng rồi mình cắt miếng vuông, chiên vàng cũng được ha. Phần ruột đậu hũ thì mình cắt nhỏ ra để chút mình cho vô nhân luôn. Tiếp theo mình cho 120g thịt vào tô, 80g tôm xay, cà rốt cắt hạt lựu, bắp và đậu bo thì mình cho 3 muỗng canh nha. Cái này đã được luộc chín rồi nha các bạn. Khoảng 1 muỗng canh nấm đông cô cắt nhỏ nữa. Đậu hũ vụn lúc nãy đó, các bạn cắt nhỏ rồi mình cho vô nhân luôn. Rồi mình cho gia vị vào ướp gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu hào, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê hành tỏi băm và một ít gốc hành băm hồi nãy đó, 1 muỗng cà phê dầu mè hoặc là dầu tỏi phi cũng được ha các bạn. Trộn lên cho thật là đều. Bây giờ mình nhồi nhân vào miếng đậu hũ. Các bạn dùng muỗng nhỏ cho nhân vào đầy miếng đậu hũ là được ha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Tiếp đến thì mình cho dầu vào chảo. Dầu nóng già thì mình cho đậu vào chiên với lửa vừa. Úp cái mặt thịt xuống trước nè. Khi mặt thịt săn lại khoảng 2 phút thì mình trở qua mặt bên kia. Trở mặt đậu để đậu được chín vàng đều ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra luôn. Mình pha sốt để rim đậu gồm có 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, hơn nửa chén nước lọc, và cuối cùng là nửa muỗng cà phê bột năng để tạo độ sánh nhẹ, giúp sốt dễ bám vào miếng đậu hũ hơn.
khuấy đều hỗn hợp. Và mình dùng lại cái chảo này luôn. Cho dầu bớt ra, chỉ chừa lại khoảng 1 muỗng canh dầu thôi. Cho hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Rồi mình cho nước sốt vào, khuấy đều tay. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Sốt sôi nhẹ thì mình xếp đậu hũ đã chiên vào. Dùng muỗng rưới đều sốt lên đậu. Đậy kín nắp, mình rim với lửa nhỏ trong 2 phút. Sau đó mở nắp, rưới đều sốt lên đậu một lần nữa và mình rim thêm 1 phút nữa rồi mình tắt bếp. Trang trí lên mặt hành lá nè, ớt, rắc tiêu lên cho dậy mùi thơm. Nhìn hấp dẫn chưa nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Đậu hũ áo sốt, vị mặn ngọt vừa phải, béo thơm của đậu hũ. Nhân tôm thịt cùng rau củ ngọt bùi, ăn không hề ngán. Miếng đậu hũ vuông nhỏ vừa miệng cũng rất dễ ăn nữa. Đơn giản, dễ làm, ngon miệng. Chúc các bạn có thêm món ăn ngon nữa cho bữa cơm gia đình nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.